Hello anh em, hôm nay mình xin phép được giới thiệu đến anh em một con bàn phím cơ. Phải nói là công nhận là ngon bổ rẻ, rất phù hợp với cả đa số các anh em, từ người mới chơi cho người đã bắt đầu được một thời gian. Mình là một người cũng mới chơi bàn phím cơ thôi, tìm hiểu em này khá là kỹ rồi và quyết định là đợt sale tháng 12 tháng 12 chốt hạ múc về một em để trải nghiệm xem như nào. Không dài dòng nữa, anh em hãy cùng mình vào trải nghiệm thử em bàn phím EK387 Huano Switch của Edra nhé. Về phần hộp thì mình thấy cũng khá là ok, đẹp, đen, logo rồng đây nhìn khá giống của MSI. Thương hiệu Edra, model EK387 Huano Switch, phiên bản USB Type-C nhé. Các cạnh ok. Bản này mình chọn là bản Brown Switch nhé, tại vì mình mang em này dùng ở công ty, đâm ra là mình cũng không muốn nó kêu quá. Nếu mà kêu quá khá là ảnh hưởng đến mọi người xung quanh, khả năng là ăn gõ như chơi ấy. Nên là Brown Switch hoặc là Red Switch là hợp lý nhất, nên mình chọn Brown. Kích thước bàn phím 365 x 145 x 45mm, Type-C, dây rời, trọng lượng là 1 cân mốt, keycap ABS double shot, rất dày và chắc chắn, design ở Việt Nam, made in Cầu Khựa. Ok, con này là hàng chính hãng các bạn nhé, mình đặt ở trên Shopee, link sản phẩm mình sẽ để ở dưới phần mô tả nhé. Chúng ta có gì đây? Thẻ bảo hành sản phẩm chính hãng nhé. Đây, ok. Đây, nhân vật chính để qua một bên này. Type-C. Cái này là cái còn là cái key puller các bạn, móc keycap lên. Là mình cũng mới chơi thôi, đâm ra cũng nhiều cái chưa biết đâu. Để hộp qua một bên này. Thật ra là sản phẩm này mình đã nhận được vào sáng nay và mình đã trải nghiệm nó nguyên một ngày làm việc trong giờ hành chính, và đến bây giờ buổi tối về mới có cơ hội để mở hộp lại để chia sẻ cảm nhận sau một ngày sử dụng em nó cùng các bạn. Anh em hãy xem chúng ta có gì ở đây nhé. Đầu tiên là một chiếc nắp tre khá là hay. Nắp này bằng nhựa, mình dùng xong mình có thể đậy nó vào tránh bụi bẩn, rất hợp lý luôn. Thẻ bảo hành này, key puller này, cáp Type-C. Chiếc bàn phím này khá là nặng, đầm tay lắm, đúng 1 cân khác, nặng thật. Phần vỏ ngoài của nó là nhựa các bạn nhé, nhưng được sơn nhám, cảm giác nhìn cực kỳ xịn luôn, dày chắc chắn, có logo của hãng ở đây này. Ở phần mặt sau chúng ta sẽ có phần chân 2 nấc, chân đỡ 2 nấc, ok, dày dặn chắc chắn, và 4 miếng cao su cũng dày luôn. Nay mà để ở bàn thì nhấc cả bàn đi mất. Ôi vãi, đúng, mình nhấc cái bàn đi rồi. Đặc biệt là ở phần đằng sau này, các bạn có thể đi dây theo các hướng khác nhau. Mình đánh giá đây là một chi tiết khá là hay, cực kỳ hợp lý luôn. Các anh em thích setup theo các góc khác nhau, để sang bên này cũng được này, bên này cũng được này, tùy góc làm việc của anh em, đi dây như nào cũng được, miễn sao phù hợp, khá là ok. Bấm khá là sướng các bạn ạ. Với một người mà lần đầu tiên sử dụng bàn phím cơ như mình thì để nói thì con này đúng là siêu phẩm. Cảm giác bấm nó trơn, không phải trơn mà là cảm giác hành trình phím bấm rất là sướng ấy, rất là nảy mẩy. Thôi mình sẽ cắm em này vào máy để cho các bạn xem thử nhá.
mình đã cắm nó vào máy tính nhá. Con này là phiên bản là LED Rainbow thôi, không phải LED RGB đâu. Với mức giá khoảng dưới 600.000, mình săn sale được thì mình thấy con này quá ngon, không có gì bàn cãi luôn. Rất nhiều hiệu ứng khác nhau. Muốn thay đổi màu thì mình ấn FN. Nó các phím ở đây, Home này, hiệu ứng LED này, sáng theo vùng, khá là đẹp. Ok, con này dùng switch của Huono nên là chắc chắn là rất là bền và cũng là một thương hiệu có tiếng rồi. Cái đấy là không phải bàn cãi nữa. Với cá nhân là một người chưa chơi bàn phím cơ bao giờ, vào đây con đầu tiên thì thật sự mình thấy con này thật sự rất đáng tiền. Chỉ với tầm giá dưới 600k thì mình nghĩ có lẽ là vô đối. Build rất là ok. Hiện giờ thì mình chưa có cái gì để phàn nàn cả. Có lẽ là mình sẽ sử dụng sau một thời gian nữa, quay lại đánh giá lại các bạn để có được cái nhìn rõ nhất. Còn trong ngày hôm nay thì mình đã trải nghiệm em nó với các tác vụ cơ bản như đánh văn bản này, chat với khách này, dùng với cường độ khá là nhiều. Mình thấy ok, không hề mỏi tay. Đặc biệt là khi nhấc hai cái đỡ ở dưới lên, cực kỳ ok luôn, đánh rất là mượt. Cảm giác hành trình phím không bị sâu quá, có độ nảy, phản hồi tốt. Đó là trải nghiệm nhanh của mình về con SK387, phiên bản Huono Switch của Edra. Với một người mới chơi phím cơ lần đầu tiên như mình thì thật sự mình thấy con này là quá ngon. Hoàn thiện rất tốt, nhợ nhám, nhìn sang trọng, không kiểu bị rẻ tiền. Logo đẹp, thiết kế cũng rất ok. Với người dùng sử dụng tạp như mình, vừa đánh văn bản, vừa đôi khi chơi game, chat chít các thứ thì con này thật sự ngon lành. Dùng được thời gian dài mà không bị cảm giác mỏi. LED liệu cũng rất là ok luôn. Tầm giá dưới 5 triệu, cụ thể là 580.000, thì em này thật sự quá ngon lành, không gì chê cả. Đi comment nhé cả nhà ơi. Cảm ơn anh em đã xem nhé. Nếu like thì subscribe, và có gì thì hãy comment thêm ở dưới nhé. Cảm ơn cả anh em.